Tôi vừa kiểm tra tài khoản ngân hàng của mình xong, số dư chỉ đủ mua một ly trà sữa size M không topping, rồi tôi đọc tin một fandom BL thái tặng thần tượng Nguyên một đống vàng nhân dịp sinh nhật. Cưng ơi, tôi ngồi khóc thầm 3 giây rồi mới bắt tay làm video này cho mấy cưng. Đây không phải chuyện phím đâu nha, đây là những vụ chi tiền và những hiện tượng có thật, có nguồn, có ảnh, có cả báo chí xác nhận. Xoay quanh thế giới fandom GLBL Thái Lan, cảnh báo trước, xem xong đừng tự ti về ví tiền của mình nha. Tôi xem xong cũng phải tự an ủi bản thân một hồi lâu đó. Vào việc luôn nào. Số 7, trước khi nói tới tiền phải nói tới cái gốc rễ khiến tiền đổ vào nhiều đến vậy. Đó là hệ thống cặp đôi thương hiệu, hay còn gọi là branded pair. Theo phân tích của một cây bút chuyên theo dõi ngành công nghiệp BL Thái trên blog cá nhân, các công ty giải trí lớn không để chuyện ghép cặp diễn viên xảy ra một cách ngẫu nhiên đâu nha. Họ chủ động chọn hai gương mặt có ngoại hình ăn ý và cho đóng chung từ dự án này sang dự án khác, cố tình tạo chemistry để nuôi fandom lâu dài. Vì fandom càng lớn thì hợp đồng quảng cáo càng dày. Cặp Present từng là ví dụ điển hình, sở hữu lượng fan khổng lồ đến mức có hẳn một tên fandom riêng. Nhưng vì hai diễn viên thuộc hai công ty mâu thuẫn, cặp đôi buộc phải tan rã trước khi kịp trở thành thương hiệu chính thức. Nghe hơi giống một bộ phim tình cảm mà phản diện không phải người thứ ba mà là hai phòng nhân sự cãi nhau qua email vậy đó. Nói chung, đôi khi cặp đôi bạn đẩy thuyền tan vỡ không phải vì hết yêu mà vì hai công ty chủ quản ghét nhau hơn cả nhân vật phản diện trong phim. Số 6, hệ thống Top Spender ở giải thưởng Cast Awards, sân khấu vinh danh nghệ sĩ được xem trọng bậc nhất showbiz Thái. Ai theo dõi BL Thái cũng biết Cast không chỉ là giải thưởng, nó còn là một cuộc đua ngầm mà vũ khí chính là cái ví của fan. Muốn thần tượng thắng giải, fan phải vote, mà vote thì có hai đường, một là vote miễn phí qua app, hai là mua sản phẩm chính thức để cộng điểm. Cay nhất là cái vé Top Spender, 30 người mua nhiều nhất trong một khoảng thời gian quy định sẽ có suất fan sign riêng, được đứng cạnh thần tượng đúng 1 phút 30 giây. 1 phút 30 giây thôi đó nha, không phải 1 tiếng đâu. Mà để giành được suất đó, có fan sẵn sàng mua liên tục hàng chục cuốn photobook giống hệt nhau, cùng một nội dung, khác mỗi một điều là mỗi cuốn thêm một tấm vé xổ số cơ hội. Về cơ bản, đây là một dạng gacha đời thực, chỉ khác là phần thưởng không phải skin nhân vật mà là 90 giây được nhìn tận mắt người mình thương. Kết luận, hệ thống này công bằng về mặt luật chơi, ai bỏ tiền nhiều hơn thắng nhiều hơn, nhưng cái giá phải trả là tủ nhà nhiều fan bây giờ có hẳn một góc riêng chỉ để chứa những cuốn photobook y chang nhau, đọc một cuốn là biết nội dung của cả chục cuốn còn lại. Số 5, Afghan, cặp đôi được xem là một trong những trụ cột lâu đời nhất của làng BL Thái, đã hoạt động cùng nhau gần một thập kỷ. Cái tên Afghan nghe qua tưởng đâu có off thì chắc nguội rồi, ai về càng già càng on full công suất fandom. Fandom của họ tự gọi nhau là Barbie, không chỉ đẩy thuyền trong nước mà còn kéo cả đoàn sang tận nước ngoài. Họ từng tổ chức fan meeting cháy vé tại Thái Lan, rồi tiếp tục bay sang Singapore làm fan meeting riêng. Và gần đây nhất là lần đầu tiên đặt chân đến châu Âu, tổ chức fan meeting tại Anh, nghĩa là để nhìn thấy cặp đôi mình đẩy thuyền suốt gần 10 năm, có fan sẵn sàng mua vé máy bay xuyên lục địa, chưa kể vé sự kiện, khách sạn, đồ lưu niệm. Cắn khóe môi xem cảnh trên phim chưa đủ, giờ fandom muốn xem tận mắt ngoài đời cho chắc ăn. Kết luận, một cặp đôi bền bỉ gần một thập kỷ, chemistry không hề giảm nhiệt theo thời gian. Nhưng cái giá của sự bền bỉ đó là ví tiền của fandom cũng phải bền bỉ không kém, vì tình yêu này không có dấu hiệu dừng lại ở biên giới quốc gia nào cả. Số 3, đây là một câu chuyện nhỏ nhưng đủ sức làm khối người phải ghen tị xoay quanh Ji Prook và New New. Cặp đôi được biết đến với biệt danh Ji New New. Chuyện kể rằng Ji từng tặng thẳng New New 70.000 baht chỉ để khuyến khích đối phương chăm tập thể dục, và sau đó còn tặng nguyên một chiếc máy chạy bộ trị giá tới 500.000 baht, 500.000 baht cho một cái máy chạy bộ. Trong khi có người ở nhà chạy bộ bằng cách chạy trốn deadline là chính. Cái hay ở đây là khoản chi này không đến từ fandom mà đến từ chính người trong cuộc chi cho nhau, cho thấy văn hóa chăm sóc lẫn nhau giữa các cặp đôi màn ảnh Thái đôi khi cũng đậm chất chịu chi không kém gì fan của họ. Về cơ bản, khi bạn thấy hai người tặng nhau quà tình cảm hoen gỉ vài trăm nghìn đồng, thì bên Thái người ta tặng nhau cả một phòng gym mini ngay tại gia. Di chắc sẽ nói kiểu tập đi rồi khỏe tôi lo hết, nghe ấm áp thật đó, nhưng mà thực tế phủ vàng hơn một chút. Vì sau món quà đó, đến lượt fandom soi từng khung hình xem New có thực sự đụng vào cái máy chạy bộ đó hay chỉ để trang trí phòng khách cho đẹp. Kết luận, tình bạn đồng nghiệp đáng ngưỡng mộ, sẵn sàng chi mạnh tay vì sức khỏe của nhau. Nhưng nhược điểm là giờ fandom lại có thêm một lý do mới để đẩy thuyền dữ dội hơn, chỉ vì một cái máy chạy bộ vô tội. Số 1, cú chốt hạ khiến ai nghe xong cũng đứng hình vài giây mới kịp tiêu hóa thông tin. Miu Supersit, một nửa của cặp đôi huyền thoại Miu Goof, trong dịp sinh nhật đã được cộng đồng fan toàn cầu mang tên Millions tặng nguyên 8 thỏi vàng, mỗi thỏi nặng 40 baht theo đơn vị đo vàng truyền thống Thái Lan. Cùng với đó là một viên kim cương hồng nặng 0,6 carat. Tổng giá trị món quà này theo báo cáo giải trí đưa tin rơi vào khoảng hơn 1.200.000 baht. Nghe tên Miu, ai chẳng tưởng anh chàng sẽ được tặng cá, vì Miu nghe như tiếng mèo kêu mà. Nhưng mà không, chú mèo này không thèm cá, đòi thẳng vàng ròng với kim cương cho nó sang. Lý do fandom chọn số 8 thỏi vàng cũng không phải ngẫu nhiên. Số 8 vừa là con số may mắn vừa tượng trưng cho ký hiệu vô cực, ý nói tình yêu dành cho Miu là mãi mãi, và đây chính là lúc bức tranh toàn cảnh hiện ra rõ nhất. Theo bài viết đăng trên Bangkok Post, toàn bộ hiện tượng BL Thái Lan giờ đây đã phát triển thành một nền kinh tế fandom trị giá tới hàng tỷ baht, kéo theo cả ngành du lịch, quảng cáo và quyền lực mềm văn hóa của cả một quốc gia. Nhà nghiên cứu Thomas Bodinet, tác giả cuốn sách chuyên khảo về truyền thông BL Thái Lan,
cũng từng chỉ ra rằng chính sức mạnh tiêu dùng của fan nữ và fan queer đã âm thầm định hình lại cả ngành công nghiệp giải trí xứ chùa vàng. Một thỏi vàng của Miu hóa ra chỉ là một giọt nước trong cả một đại dương tiền bạc mà ngành công nghiệp này đang bơi trong đó. Kết luận cho cả bảng xếp hạng hôm nay, từ 30 cuốn photobook giống hệt nhau, đến băng rôn phủ sóng cả nước, đến vé máy bay xuyên châu lục, đến máy chạy bộ nửa triệu bạc, đến hoa kết bằng tiền thật, và cuối cùng là vàng ròng cùng kim cương hồng. Tất cả đều là mảnh ghép nhỏ trong một bức tranh lớn hơn nhiều. Nhưng mảnh ghép đắt giá nhất, theo tôi thấy, lại không nằm trong bất kỳ con số nào vừa kể. Nhưng mà ngồi nghĩ lại, cái khiến tôi thấy có gì đó vừa buồn cười vừa cảm động, không phải là mấy con số thì ai cũng choáng được vài giây rồi thôi. Cái thật sự đáng nói là lý do phía sau những con số đó. Không ai bắt fandom phải mua 30 cuốn photobook giống hệt nhau, không ai ép fan phải bay nửa vòng trái đất để xem một cặp đôi cười với nhau 90 giây. Họ làm vậy vì với nhiều người, đặc biệt là cộng đồng vốn từng phải giấu giếm cảm xúc của mình ngoài đời thực, việc công khai đẩy thuyền một cặp đôi màn ảnh lại là cách an toàn nhất để họ được sống thật với những rung động của chính mình. Tiền bỏ ra không chỉ mua vàng hay mua vé, nó mua luôn cả cảm giác được thuộc về một cộng đồng hiểu mình, một nơi mà việc gào lên giữa đám đông rằng hai người đó nhất định phải yêu nhau không bị ai nhìn bằng ánh mắt kỳ lạ, mà ngược lại còn được cả nghìn người vỗ tay đồng tình. Nghĩ kỹ hơn thì cái vòng tuần hoàn này cũng khá thú vị. Công ty tạo ra cặp đôi để bán chemistry, fandom bỏ tiền ra để nuôi dưỡng chemistry đó tồn tại lâu hơn, cặp đôi nhờ vậy có thêm hợp đồng quảng cáo, công ty nhờ vậy có thêm doanh thu, rồi vòng lặp lại tiếp tục với dự án mới. Ai cũng có lợi trong câu chuyện này, trừ ví tiền của fan là mãi mãi chịu thiệt. Mà lại cái, hỏi fandom có hối hận không, chắc chắn câu trả lời sẽ là không hề, vì với họ, mỗi đồng bỏ ra đều đổi lấy được một khoảnh khắc hạnh phúc thật sự, chứ không phải một món hàng vô tri nằm im trong tủ. Còn tôi thì vẫn đang tiết kiệm để mua nổi topping trân châu cho ly trà sữa lần tới, nhưng thôi kệ, biết đâu để dành đủ tiền, tôi cũng đẩy được cho mình một chiếc thuyền nào đó cập bến. Nếu mấy cưng có vụ chi tiêu shop nào của fandom BLGL Thái mà tôi chưa nhắc tới, để lại dưới phần bình luận cho tôi mở rộng tầm mắt với, còn nhớ nhấn đăng ký kênh trước khi đi vay tiền theo gương mấy fandom này nha.